Xin chào các bạn. Bạn có tin hệ thống mạng tỷ đô này bắt đầu từ một khối đá không? Thời đó, muốn lưu một cái status nhỏ, tổ tiên ta mất 3 ngày đục đẽo. Sai một nét là đục lại từ đầu. Tốc độ mạng lúc này phụ thuộc vào việc anh shipper đây có bị sụm lưng giữa đường hay không. Tiến bộ hơn là thẻ tre và giấy. Viết lách nhẹ nhàng, nhưng muốn gửi đi xa, vẫn phải chờ ship. Sách giúp lưu trữ tập trung, nhưng muốn gửi một email, bạn phải đợi chim bồ câu gật đầu đã. Bước sang thế kỷ 19, mã MOPS ra đời. Dữ liệu lần đầu bay với tốc độ điện xẹt, bỏ xa cả bồ câu nhanh nhất. Trước khi có số hóa là tín hiệu analog. Dữ liệu là sóng điện liên tục, mô phỏng đúng giọng nói của bạn. Gần cuối thế kỷ 19, điện thoại ra đời. Lần đầu tiên, dữ liệu biết chạy bằng điện trên đôi dây đồng nhỏ bé. Nhược điểm, chỉ cần đường dây ẩm mục là âm thanh méo sạch, nghe cứ giọt dẹt như đài hỏng. Và máy fax xuất hiện, lúc này gửi bản vẽ qua máy fax mà hồi hộp như đang giải mật mã thời chiến. Thế là mã nhị phân ra đời. Mọi thứ dịch sang hệ 0 và 1. Bật là 1, tắt là 0. Rất rõ ràng. Tốc độ digital chấp analog cả nghìn cây số vì nó nén dữ liệu cực tốt với độ chính xác cao. Kỷ nguyên số tới, cái đĩa mềm 3.5 inch to tướng này chỉ chứa được 1.44 MB, quá khiêm tốn so với USB ngày nay. Thử cài Windows 3.1 xem. Cả chồng đĩa khổng lồ, bạn phải ngồi canh để đút từng cái như nuôi con mọn. Ác mộng là khi đến đĩa 20 thì hỏng. Lại lạch bạch đi bộ ra cửa hàng để chép lại. Khổ hơn đục đá. Rồi cáp đồng trục chào thế giới. Tốc độ 10 Mbps, truyền xa 180 m trong tòa nhà. Và đây, ông vua mạng nội bộ, cáp xoắn đôi, nhân vật trong hình 1. Tín hiệu số bắt đầu nhảy múa ở tốc độ gigabit. À, vậy là có 100 m thôi hả? Tôi đang cần tới 105 m cơ mà. Cái gì đây? Anh đang làm gì thế? Làm sao để dữ liệu đi xa hơn mốc 100 m đây? Giải pháp chính là ánh sáng. Cáp quang multimode có thể đi xa tới 1000 m. Với cáp quang, khoảng cách không còn là rào cản. Chỉ cần một cú bắn ánh sáng, dữ liệu sẽ đi xa hàng trăm cây số trong chớp mắt. Nhưng câu chuyện lớn hơn là làm sao chúng ta có được mạng lưới Internet toàn cầu ngày nay? Để tìm lời giải, mỗi người chọn một cách riêng. Hành trình bắt đầu từ cloud. Dữ liệu băng qua đại dương, leo lên đường trục rồi nhảy xuống nhà cung cấp dịch vụ Internet như FPT, VNPT, Viettel. Tại đây, ISP chia nhỏ thành các đường FTTH trên cột điện. Bạn đi vào khu vực đầu vào cáp trong nhà bạn. Sau đó tới phòng kỹ thuật tòa nhà hàng, bộ não trung tâm, nơi firewall và switch core đứng canh gác mọi luồng dữ liệu. Dữ liệu leo tầng bằng đường cáp quang trục đứng, chạy nhanh như chớp, vươn tới các phòng kỹ thuật và tầng. Tại phòng kỹ thuật tầng, switch tầng nhận tín hiệu quang và chia nhỏ thành các đường cáp đồng UTP tới từng bàn làm việc. Đừng quên các patch panel và quản lý cáp nhảy. Chúng giữ cho hệ thống không biến thành đống mì tôm hỗn loạn. Dữ liệu từ phòng kỹ thuật tầng chui qua tường, chạy dọc trần nhà, tìm đường đến từng ổ cắm wall place khu làm việc. Cú chạm cuối cùng. Sợi dây nhảy patch cord nối máy tính của bạn với cả thế giới. Một hành trình vạn dặm từ khối đá cổ xưa đến video 4K sắc nét ngay trên màn hình của bạn. Hiểu về cáp mạng là làm chủ hạ tầng. Nhớ đăng ký kênh để không bỏ lỡ các bài sau nhé. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các tập sau.